Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh là một cặp quá xứng đôi kể cả trong phim lẫn ngoài đời. Lâm Canh Tân đã được hỏi trong một cuộc phỏng vấn gần đây, nếu việc quay phim The Legend of Chu Treo 2 thực sự bắt đầu, bạn có tiếp tục tham gia không? Lâm Canh Tân cũng thẳng thắn nói rằng vì anh và Triệu Lệ Dĩnh đã hiểu rõ nhau nên nếu Triệu Lệ Dĩnh vẫn đóng vai chính trong The Legend of Chu Treo 2 thì anh chắc chắn sẽ tiếp tục đảm nhận vai diễn này. Nhưng nếu có sự thay thế thì lúc đó bạn có thể nghĩ đến. Đây là một cách nói hoa mỹ để anh trai Dasin nói rằng anh ấy sẽ chỉ tiếp tục quay phim nếu hợp tác với Inbound, phải không? Khi tiểu sử của Sở Kiều kết thúc, nhiều khán giả hy vọng hai nhân vật trong phim có thể gặp nhau ngoài đời thực. Đúng vậy, ngày hôm qua một số cư dân mạng đã đăng tải hình ảnh của cả hai cùng nhau. Để Lâm Canh Tân lật thẻ, và anh ấy thực sự trả lời khỏa thân bên dưới. Tôi thích bức ảnh này, chấm than. Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân luôn cười lớn khi quay phim, ngoài niềm tin tâm linh và những trận chiến cuồng nhiệt hiện đại trong The Legend of Chu Treo, điều thu hút nhiều sự chú ý chính là mối tình và mối hận thù giữa Triệu Lệ Dĩnh, Lâm Canh Tân, Du Xiao và Lee Chin. Lee Chin nói đùa rằng Doan Chun không thể đuổi kịp Yan Sun vì anh ấy chạy quá nhanh. Du Xiao tự tin nói rằng đôi chân quá dài của Lâm Canh Tân và Du Xiao vẫn bị trêu chọc. Singye CP, Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân tiết lộ ngay tại chỗ rằng họ gọi nhau là con trai và ngôi sao. Triệu Lệ Dĩnh cẩn thận gói giải cay trong một bó hoa làm quà và Lâm Canh Tân cũng tặng một chiếc gối khàn. Khi nói về màn trình diễn của Lâm Canh Tân, Triệu Lệ Dĩnh cho biết nụ cười của Lâm Canh Tân rất ấm áp và hài hước. Cô thường cười khi quay phim cùng Lâm Canh Tân, thậm chí còn trực tiếp chỉ trích người đàn ông đó và nói anh có khí chất đặc biệt khi không nói chuyện. Chấm ngoặc kép. Ngoài ra, danh hiệu nhóm yêu thích của Triệu Lệ Dĩnh một lần nữa được khẳng định. Đặng Luân khoe tài quyến rũ các cô gái và biến hóa một bông hồng để tặng Triệu Lệ Dĩnh. Người đóng vai nhân vật phản diện cũng vậy, đưa thuốc trị vết bầm tím cho Triệu Lệ Dĩnh và khen ngợi diễn xuất của cô ấy. Hầu như tất cả đều do tôi làm, tôi đã bị thương rất nhiều lần. Lee Chin và Du Xiao cho biết, ngoài việc liên tục cân nhắc kịch bản, họ cũng thường xuyên nhìn vào gương để tìm ra biểu cảm phù hợp và trạng thái tốt nhất. Triệu Lệ Dĩnh làm việc rất chăm chỉ và thậm chí còn tự hát ca khúc chủ đề trước khi lên sóng. The Legend of Chu Treo đã thu hút sự chú ý rộng rãi cả trong và ngoài ngành với nhiều cảnh cận chiến hiện đại và đầy đam mê. Là một thử thách, nhưng phương pháp này khá tàn bạo. Tôi sẽ cố gắng hết sức để hoàn thành những cái mới và tiếp tục luyện tập và cải thiện. Anh ấy cũng đã làm việc với Lâm Canh Tân để tái hiện trực tiếp những cảnh chiến đấu trong phim. Khi nói về trải nghiệm của mình khi biểu diễn lần này, Triệu Lệ Dĩnh cho biết bạn thực sự phải có lý tưởng, hoài bão và phải hành động. Kết quả có thể thất bại nhưng quan trọng nhất là quá trình. Được cân nhắc cho The Biography of Chu Treo, ca khúc chủ đề Wang do chính cô sáng tác cũng trở thành phần thưởng bất ngờ cho buổi họp báo này. Trang Bi-sơ nhảy dù vào buổi họp báo để hát cùng Triệu Lệ Dĩnh cho biết trên sân khấu, Lia Hinh đã trả rất nhiều tiền cho bộ phim này. Sau khi tôi hiểu ra sau câu chuyện, truyền thuyết Sở Kiều, tôi vô cùng xúc động trước nội dung về đức tin và tình yêu. Tôi cũng rất thích bài hát này. The Legend of Chu Treo sẽ chính thức đổ bộ vào nhà hát tiến bộ tuổi trẻ của truyền hình vệ tinh Hồ Nam vào lúc 22 giờ ngày 5 tháng 6 và sẽ được ra mắt đồng thời trên Iki, Sohu Video, Tenon Video, LTV Video và Mango TV. Tin 02, hậu trường cảnh hôn của Triệu Lệ Dĩnh và Lin bị lộ. Cả hai nhìn nhau đầy tình cảm và ngọt ngào, phản ứng của Đặng Khả rất chân thực. Những phân cảnh ngọt ngào nổi tiếng của Du Hành cùng Phượng Hoàng sắp ra mắt, tập cuối của Member cũng sắp kết thúc. Người hâm mộ bộ phim càng ngày càng háo hức, mong chờ cuộc sống hạnh phúc của Sinh Chư và nhau. Thẩm Lệ sau cuộc hôn nhân tối nay,
Mặc dù lúc đầu cốt truyện có chút buồn tẻ, nhưng những cảnh thú vị ở giai đoạn giữa và sau vẫn để lại ấn tượng sâu sắc cho mọi người. Thẩm Lệ đã chết ở biển Hoa Đông và bị đóng băng ở biển Hoa Đông trong 10 ngày 10 đêm, khiến người ta thấy hai người yêu nhau thật lòng, những cảnh đau lòng dành cho nhau. Ngoài ra còn có cảnh nổi tiếng về việc cả hai viên mãn hôn nhân trong hang động của cô gái vàng ở giai đoạn sau, cũng rất thú vị để xem. Đúng như dự đoán, Triệu Lệ Dĩnh và Lin cần phải đóng lại CP để hay hơn. Vì là vở múa rối cổ trang nên có nhiều cảnh hôn nhau ở màn sau cũng khiến fan yêu nam nữ chính khá nghiện. Mới đây, hậu trường cảnh hôn giữa hai người đã bị lộ. Sau khi xem xong tôi cảm thấy hai người diễn xuất rất tốt. Tài khoản Weibo chính thức của Du Lịch Cùng Phân đã lộ ra một loạt cảnh ngọt ngào và nổi tiếng. Cảnh nổi tiếng này là một phần cuộc sống hạnh phúc sau khi kết hôn của Shin Chư Sen Lee. Hai người trao đổi linh hồn trong đám cưới của Jin Myung Chư để thử thách tình cảm của người đàn ông dành cho Jin Myung Chư. Trong khoảnh khắc ngọt ngào, Shin Chư không thể không hôn Thẩm Lệ. Từ phim chính, diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân khá tốt, nhưng những cảnh hậu trường lại khá hài hước. Cả hai điều chỉnh tư thế một lúc, người ta nói rằng những cử chỉ đó dường như đang cổ vũ lẫn nhau. Tóm lại là trên trường quay có rất nhiều điều vui vẻ và hài hước. Hơn nữa, khi đạo diễn Đặng Ke xem đoạn phát lại ngay tại chỗ, ông đã tái hiện chân thực phản ứng của người hâm mộ CP, tức là ông rất khó chịu với Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân, đồng thời rất hài lòng với hiệu ứng của cảnh hôn của họ. Ra rằng đạo diễn Đặng Ke là người hâm mộ CP số 1 của họ. Những người hâm mộ ban đầu thích Walking with the Phoenix đã tìm đến Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh. Hơn nữa, trong thời gian phát sóng bộ phim truyền hình, cả hai đã rất hào phóng trong kinh doanh và mang lại rất nhiều lợi ích cho người hâm mộ của mình. Vốn tưởng rằng đêm chung kết tối nay sẽ kết thúc thành công bộ phim, nhưng tay săn ảnh đã tiết lộ cảnh Lâm Canh Tân đi chơi với bạn gái, gây hot search và khiến người hâm mộ bộ phim buồn suốt một thời gian dài. Tôi phải nói rằng tin tức này thật đau lòng, sẽ không quá muộn để công bố tin tức sau khi chương trình kết thúc. Lâm Canh Tân xúc động khi kết thúc chương trình mới lộ diện. Sau sự việc như vậy, Triệu Lệ Dĩnh vẫn xinh đẹp nhất. Tin 03, cái kết của The Legend of Chu Treo của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân là gì? Yuen đã được thả ra chưa? The Legend of Chu Treo là một bộ phim cổ trang huyền thoại với sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh, Lâm Canh Tân, v.v. Phim kể về cuộc chiến tranh thế giới, một nữ nô lệ lập dị Chu Treo và câu chuyện về sự bảo vệ, phản bội, đức tin của cô. Tình yêu trong quá trình góp phần thiết lập chế độ mới. Mở đầu câu chuyện, Sở Kiều, Triệu Lệ Dĩnh thủ vai, là một nữ nô lệ có địa vị thấp kém nhưng lại sở hữu những kỹ năng phi thường và sự kiên cường. Trong một tai nạn, cô được quý tộc Yuen do Lâm Canh Tân thủ vai, cứu và đưa vào biệt thự của anh ta. Yuen là con trai của một người quyền lực trong triều đại, thông minh và khôn ngoan, và vô cùng ngưỡng mộ sự kiên trì và trí tuệ của Chu Treo. Hai người dần dần nảy sinh tình cảm khi quen nhau, nhưng Sở Kiều luôn ghi nhớ thân phận của mình, khao khát tự do và không muốn bị giam giữ trong chuồng của kẻ mạnh. Tuy nhiên, thế giới hỗn loạn và chiến tranh vẫn tiếp diễn. Với sự giúp đỡ của Yuen, Chu Treo dần dần bị cuốn vào cuộc tranh chấp này. Cô đã giúp Yuen giải quyết nhiều khủng hoảng bằng trí thông minh và võ thuật phi thường của mình. Đồng thời, cô cũng có được nhiều người bạn cùng chí hướng, cùng nhau xây dựng một chế độ mới hòa bình và thịnh vượng. Trong quá trình theo đuổi tự do, Sở Kiều đã trải qua rất nhiều gian khổ và thất bại. Cô từng bị kẻ thù bắt giữ và phải đối mặt với thử thách sinh tử. Nhưng cô luôn kiên định với niềm tin của mình và không bao giờ từ bỏ việc theo đuổi tự do. Còn Yuen vẫn âm thầm ủng hộ cô, cho cô chỗ ở và sự giúp đỡ. Tuy nhiên, khi cốt truyện phát triển, mối quan hệ giữa hai người cũng trải qua nhiều khúc mắc. Họ xa nhau vì hiểu lầm và có những khác biệt vì niềm tin khác nhau. Nhưng cuối cùng,
cả hai đều lựa chọn tha thứ và bao dung, vì họ biết rằng đối phương mới là người quan trọng nhất trong cuộc đời nhau. Ở đoạn cao trào của bộ truyện, Eun-je gặp nguy hiểm khi cứu Sở Kiều. Anh buộc phải nhảy xuống nước để trốn thoát, trong khi Sở Kiều lo lắng tìm kiếm tung tích của anh. Tuy nhiên bộ phim này mới quay được một nửa nguyên tác, còn chưa kịp quay phần thứ hai, vì vậy đã 6-7 năm trôi qua, Vu Văn Việt vẫn ngâm mình trong nước, vẫn chưa vớt ra được. Đến nỗi trong các bộ phim tiếp theo, mỗi khi có cảnh rơi xuống nước sẽ có tiếng la hét kêu gọi, hãy giúp tôi bắt Eun-je. Eun-je bị sưng tấy. Các nhân vật nam và nữ chính thật khó để vượt qua sự không chắc chắn của cái kết, và chúng tôi háo hức hy vọng rằng dàn diễn viên gốc và đoàn làm phim sẽ quay trở lại trong mùa thứ hai để mang đến cho khán giả một cái kết có hậu. Nhưng thời gian càng trôi qua và những người sáng tạo chính càng lớn tuổi thì khả năng họ có thể quay phần thứ hai cùng nhau càng ít. Các diễn viên chính vốn đã là những ngôi sao nổi tiếng, và xét theo danh tiếng cũng như địa vị của các diễn viên thì họ càng ít. Không còn có sẵn, vì vậy vở kịch này chắc chắn chỉ mới kết thúc được một nửa.